Sáng 28 tháng 3, lãnh đạo Bộ Công an đã có cuộc gặp gỡ khen thưởng tập thể, cá nhân có thành tích xuất sắc trong đoàn làm phim phố trong làng. Để ghi nhận những thành tích mà bộ phim phố trong làng làm được, Bộ trưởng Bộ Công an cũng đã ký quyết định tặng bằng khen của Bộ cho 2 tập thể và 6 cá nhân thuộc Trung tâm Sản xuất phim truyền hình VFC vì đã có thành tích xuất sắc trong công tác phối hợp tuyên truyền về lực lượng công an xã chính quy. Trên trang cá nhân, dàn diễn viên phố trong làng không giấu được cảm xúc hạnh phúc, vinh dự, tự hào. Phố trong làng khép lại, nhưng hành trình của Ngọc Anh chỉ vừa mới bắt đầu. Thực sự biết ơn lãnh đạo Bộ Công an, các anh chị trong ekip thực hiện, người hâm mộ đã luôn tạo điều kiện và ủng hộ Ngọc Anh cũng như đoàn làm phim. Chúc tất cả mọi người thật nhiều sức khỏe và luôn gặp thuận lợi trên hành trình phía trước, diễn viên Ngọc Anh vai y tá Ngọc trong phim chia sẻ. Vinh dự, hân hoan, tự hào, một lần nữa chúc mừng tất cả chúng ta. Gia đình phố trong làng, diễn viên Duy Khánh vai Trung úy Hoàng Bộc Bạch. Nam diễn viên Phùng Đức Hiếu cũng không giấu được cảm xúc tự hào, dù anh đang bận công việc không thể có mặt trong buổi gặp trao tặng bằng khen. Chúc mừng ekip phố trong làng đã vinh dự được nhận bằng khen của Bộ Công an. Em rất vui mừng và hãnh diện khi được là một phần trong niềm vinh dự này ạ. Lời cảm ơn không biết bao nhiêu cho đủ để gửi tới Bộ Công an, Đài Truyền hình Việt Nam, ban lãnh đạo VFC, đạo diễn, nghệ sĩ ưu tú Mai Hiền, toàn thể kiếp phố trong làng và khán giả thân yêu đã cho em cơ hội quý báu góp phần truyền tải những điều tích cực tốt đẹp nhất của ngành công an tới cộng đồng ạ. Ngày đặc biệt, Bộ Công an trao bằng khen cho tập thể, cá nhân xuất sắc phim phố trong làng. Thật vinh dự và tự hào, nam chính phố trong làng diễn viên Anh Tuấn chia sẻ. Xin chúc mừng toàn thể kíp phố trong làng, chúc tất cả các anh chị sức khỏe, sớm cho ra những tác phẩm ý nghĩa. Bây giờ xin chào và hẹn gặp lại, chúc các bạn có những phút giây thư giãn cùng thông tin 24 giờ. Đừng quên nhấn like, subscribe ủng hộ, cảm ơn.